Có những người tưởng như rất gần, nhưng phải mất đến 12 năm mới có cơ hội gặp lại. Hôm nay, Chip sẽ gặp lại cậu ruột ở London sau ngần ấy thời gian. Đây thật sự sẽ là một kỷ niệm mà tụi mình sẽ nhớ rất lâu. Xin chào mọi người đã đến với kênh Gà Chip Đi Bụi. Dành cho người mới lần đầu ghé thăm kênh thì mình là Gà và bạn cùng nhà với mình là Chip. Hiện tại tụi mình đang sống và làm việc tại thành phố Birmingham, Vương quốc Anh. Sau 12 năm kể từ tiệc mừng thọ 60 tuổi của cậu đến giờ, Chip mới có cơ hội gặp lại cậu. Nhưng đối với mình, đây là lần đầu tiên gặp cậu Mợ ngoài đời. Nào giờ mình chỉ hình dung hai con người phi thường ấy qua lời kể của ba mẹ Chip và qua những cuộc trò chuyện bằng điện thoại mà thôi. Mình đã hồi hộp không biết cậu Mợ ngoài đời sẽ như thế nào. Nhưng ngay khi gặp, mọi khoảng cách như tan biến. Cậu Mợ hiền, gần gũi và ấm áp đến mức mình có cảm giác như đã quen từ rất lâu rồi. Ít ai biết cậu mình đã gặp tai nạn trong chiến tranh Việt Nam, nhưng nhờ một đoàn thiện nguyện của Na Uy, cậu được đưa sang chữa trị, học tập và sau này trở thành một họa sĩ thành danh. Sau nhiều năm thất lạc, cậu mới tìm được lại gia đình và từ đó luôn âm thầm, yêu thương, đùm bọc và lập quỹ khuyến học giúp cho con cháu có cơ hội học hành, vươn lên trong cuộc sống. Nếu không có cậu, có lẽ không có Chip của ngày hôm nay và cũng không có hành trình của tụi mình ở nước Anh nữa. Tiếng thét. Bình thường mình với cả Chip chỉ lang thang với địa điểm nổi tiếng của London như đồng hồ Big Ben, London Eye hay Tower Bridge thôi, vừa đẹp mà là còn miễn phí nữa. Nhưng mà nhờ cậu Mợ, tụi mình mới biết London còn rất nhiều trải nghiệm thú vị khác mà trước giờ mình chưa từng nghĩ đến. Với hai chú gà quê như tụi mình thì đây đúng là một hidden gem thật sự rồi. Điểm đến đầu tiên xin giới thiệu là The Frameless, một triển lãm nghệ thuật nhập vai, nơi những bức tranh kinh điển được tái hiện bằng công nghệ trình chiếu 3D kết hợp với âm nhạc. Thay vì chỉ đứng ngắm tranh, ở đây mình có cảm giác như bước hẳn vào trong tác phẩm. Khổng lồ một mắt, giống Titan á. The Frameless nằm ngay khu Marble Arch, rất gần với Kensington Gardens nên cũng khá thuận tiện để ghé thăm. Giá vé chỉ rơi vào khoảng 25 đến 30 bảng một người nếu đặt trước trên website hoặc chọn cái khung giờ muộn. Đặc biệt là vào cuối tuần, đôi khi sẽ có giá ưu đãi hơn đó mọi người. Triển lãm chỉ có 4 phòng thôi, mỗi phòng mang một chủ đề và mang một phong cách nghệ thuật khác nhau. Nghe thì có vẻ không nhiều, nhưng mỗi bước chân lại là một cảm giác hoàn toàn mới. Màu sắc, ánh sáng, âm nhạc và những hình ảnh chuyển động hòa quyện với nhau tạo nên một trải nghiệm thật sự choáng ngợp. Có những lúc mình còn được tương tác với chính tác phẩm nữa đó. Chiếu sáng tới đâu là tranh chuyển động tới đó. Thật lòng mà nói, máy quay của mình không thể truyền tải hết được vẻ đẹp và cảm xúc khi đứng ở đây. Nhưng mà nếu có dịp đến London, mình rất khuyên mọi người nên thử trải nghiệm The Frameless một lần. Tin mình đi, sẽ không làm bạn thất vọng đâu. Rồi, cá. Đó, dạ. Đẹp chưa? Rồi, ở dưới chân nè. Wow. Bê bào vậy. Này giống như trong phim. Dạ. Ủa nó thì Adam Eva mà. Vườn địa đàng. Eden Garden. Vườn Eden. Hồi nãy em đã thấy hơi nghi rồi.
Tower Bridge. Cây cầu biểu tượng màu xanh da trời mà hầu như ai đến London cũng phải ghé một lần. Nhưng lần này, mình và Mậu quyết định không chỉ đứng ở ngoài chụp hình mà còn vào tận bên trong để khám phá lịch sử và cả phòng máy vận hành của cây cầu luôn. Tower Bridge được khánh thành từ năm 1894 và đến nay vẫn có thể nâng lên hạ xuống để những con tàu lớn đi qua. Điều mình thấy ấn tượng là một công trình hơn 130 năm tuổi nhưng vẫn hoạt động và được bảo tồn rất tốt. Điểm mình thích nhất là cây cầu kính trên cao, đứng nhìn xuống dòng xe cộ chạy ngay dưới chân mình, vừa hồi hộp mà cũng vừa thích thú nữa. Ai mà sợ độ cao thì có thể hơi quýu chân một chút, nhưng mà họ chỉ làm có một đoạn kính nhỏ mọi người, không đến nỗi quá ghê đâu. Sau đó tụi mình xuống tham quan phòng máy, nơi từng vận hành hệ thống nâng cầu bằng động cơ hơi nước. Mình thấy có một điều rất là hay là mặc dù khu vực phòng máy nằm tách biệt với khu vực cầu kính, nhưng mình vẫn có thể tìm đến phòng máy rất dễ dàng nhờ vào việc đi theo cái blue line được vẽ sẵn trên đường nè, không cần bảng hay người hướng dẫn gì luôn. Nghe phòng máy thì có vẻ khô khan ha, nhưng bên trong được thiết kế rất là sinh động, có nhiều màn hình và trò chơi tương tác cho mọi người, đặc biệt là các bạn nhỏ, vừa khám phá vừa tìm hiểu cách cây cầu hoạt động như thế nào. Nếu trước giờ mọi người chỉ đến Tower Bridge để check-in bên ngoài thì mình nghĩ nên thử vào tham quan một lần. Không chỉ được nhìn ngắm London từ một góc rất đẹp mà còn hiểu vì sao cây cầu này lại trở thành một biểu tượng của nước Anh suốt hơn một thế kỷ. Điểm đến tiếp theo là điều tụi mình mong chờ nhất trong ngày, bởi nhạc kịch Moulin Rouge tại nhà hát Piccadilly, London. Sống ở Anh nhiều năm rồi mà đây là lần đầu tiên tụi mình đi xem nhạc kịch đó. Trước giờ cứ nghĩ vé sẽ rất là đắt, rồi còn lo tiếng Anh không hiểu nên cứ chần chừ mãi. May mà hôm nay có hai nhà tài trợ xịn sò là cậu mở của tụi mình nên mới mạnh dạn đi thử. Mà bất ngờ là giá vé chỉ từ khoảng 30 mấy bảng là đã có thể trải nghiệm được rồi. Vừa bước vào nhà hát là tụi mình đã choáng ngợp rồi, không gian sang trọng, cổ điển và đẹp đến từng chi tiết. Trong lúc chờ buổi biểu diễn bắt đầu, một vài diễn viên còn xuất hiện trên sân khấu để giao lưu với khán giả nữa, giống như màn nhá hàng trước giờ G vậy á. Nhà hát cũng cho quay phim hay chụp ảnh trong lúc biểu diễn để tôn trọng bản quyền và trải nghiệm của khán giả, nên tụi mình chỉ có thể ghi lại cảm xúc sau khi xem mà thôi. Và thật sự quá xuất sắc, lỗ tai như được dát vàng vậy á. Từ giọng hát, âm nhạc đến vũ đạo đều khiến tụi mình nổi hết da gà. Nhưng điều làm mình ấn tượng nhất chính là sân khấu. Mọi cảnh trí thay đổi mượt mà đến mức mà mình không nhận ra chúng đã được chuyển từ lúc nào. Hệ thống nâng hạ, ánh sáng và hiệu ứng được kết hợp rất hoàn hảo, tạo cảm giác như đang xem một bộ phim bom tấn ngay trước mắt vậy. Có những khoảnh khắc, ánh sáng và phông nền đẹp đến mức là mình quên mất là mình đang ngồi trong một nhà hát luôn. Rồi kêu nó đi coi đi. Ở London có thể có rất nhiều điểm tham quan đẹp, nhưng điều đáng nhớ nhất trong chuyến đi lần này của tụi mình không phải là The Frameless hay vở Moulin Rouge. Điều tụi mình trân trọng nhất là sau 12 năm, mấy cậu cháu cuối cùng cũng có dịp ngồi với nhau, kể về những năm tháng đã qua và tạo nên những kỷ niệm mới.